Đây là Greenland, vùng đất có tên là đất xanh nhưng lại đầy băng. Nhìn trên bản đồ, Greenland giống như một khối băng khổng lồ bị ném lên đỉnh của thế giới, xa xôi lạnh lẽo và gần như không có sự sống. Hơn 80% diện tích băng bị bao phủ quanh năm. Dân số chỉ khoảng hơn 50.000 người. Kinh tế thì phụ thuộc nhiều vào trợ cấp. Trong hàng trăm năm, Greenland tồn tại như một vùng đất bên lề của lịch sử, không mấy ai quan tâm và không mấy ai tranh giành. Nhưng tới thế kỷ 21 thì mọi chuyện đã thay đổi. Băng bắt đầu tan, Bắc Cực không còn là vùng trắng trống rỗng trên bản đồ. Và Greenland từ một cục băng vô danh bỗng trở thành mảnh đất khiến các cường quốc phải liếc nhìn. Nước Mỹ, cụ thể là ông Donald Trump, đã đề cập ý tưởng kiểm soát Greenland. Vậy điều gì xảy ra nếu Greenland thuộc Mỹ? Trước hết thì phải khẳng định Greenland chính là hòn đảo lớn nhất trên thế giới, nằm ngay phía trên Bắc Mỹ và vươn thẳng lên Bắc băng dương. Nhìn trên bản đồ, Greenland giống như một khối băng khổng lồ án ngữ giữa Bắc Đại Tây Dương và Bắc Cực, ở vị trí trung gian giữa châu Âu và Bắc Mỹ. Chính vị trí ấy giúp Greenland tuy thưa dân, xa xôi nhưng lại mang ý nghĩa địa lý rất lớn ở bán cầu Bắc. Về mặt diện tích, nó rộng 2,16 triệu km vuông, lớn hơn cả Pháp, Đức, Tây Ban Nha và Italia cộng lại và lớn hơn cả đảo quốc Indonesia, đảo quốc lớn nhất tại khu vực Đông Nam Á. Tuy nhiên, sự rộng lớn này không đồng nghĩa với khả năng sinh sống dễ dàng, bởi khoảng hơn 80% diện tích Greenland bị bao phủ bởi những tảng băng rộng lớn. Những khối băng dày trung bình từ 1.500 cho đến 2.000 mét, có nơi dày tới hơn 3.000 mét. Đây là những khối băng lớn bậc nhất ở trên thế giới, tất nhiên chỉ sau Nam Cực. Và đây cũng là yếu tố quyết định toàn bộ địa hình khí hậu cũng như đời sống của con người trên đảo Greenland. Phần đất không bị băng che phủ chủ yếu nằm dọc ven biển, đặc biệt ở biển phía Tây và phía Tây Nam. Đây cũng là nơi tập trung gần như là toàn bộ dân cư Greenland. Chỗ nào băng tan thì mới dễ sống, còn chỗ nào nhiều băng thì ai mà sống nổi. Và địa hình ven biển thì rất đặc trưng, với những vịnh hẹp, sâu, những núi đá chọc, với những sông băng đổ thẳng ra biển và đường bờ biển bị chia cắt rất mạnh. Thực tế nếu tính cả các vịnh, đường bờ biển Greenland dài tới hơn 44.000 km, thuộc nhóm dài nhất trên thế giới dù dân số chỉ hơn 50.000 người. Tức là trung bình mỗi một người dân Greenland sở hữu khoảng gần 1 km đường bờ biển. Khí hậu Greenland mang đậm đặc trưng Bắc Cực rõ rệt, mùa đông thì kéo dài, lạnh và tối, đặc biệt ở phía bắc của đảo, nơi có hiện tượng đêm trắng mùa hè và đêm tối kéo dài nhiều tháng trong mùa đông. Mùa hè thì rất ngắn, mát, nhưng cũng chính là quãng thời gian này cho phép băng tan phần nào ở ven biển, tạo điều kiện cho đánh bắt cá, sinh hoạt và săn bắn. Càng đi vào sâu, khí hậu càng khắc nghiệt, nhiệt độ có thể xuống rất thấp và hầu như không có sự sống thường trực của con người. Về mặt địa chất, Greenland là một trong những vùng đất cổ nhất trên hành tinh. Nhiều khu vực đá nền của Greenland có tuổi đời hơn 3 tỷ năm, thuộc nhóm đá cổ nhất từng được tìm thấy trên trái đất. Chính nền địa chất cổ này là lý do Greenland được cho là giàu khoáng sản, từ kim loại màu đến đất hiếm, dù phần lớn vẫn nằm sâu dưới băng và chưa được khai thác rộng rãi. Địa lý Greenland là sự kết hợp độc đáo giữa quy mô khổng lồ và điều kiện khắc nghiệt. Đó là một mảnh đất rất lớn nhưng khó dùng, nơi băng quyết định gần như mọi thứ, địa hình, khí hậu tới cách con người sinh sống. Chính sự đối lập này khiến Greenland trong nhiều thế kỷ bị coi là vùng đất bên lề, nhưng cũng là lý do khiến nó ngày càng trở nên quan trọng khi băng tan và Bắc Cực dần bước vào trung tâm của thế giới hiện đại. Vậy nên, nếu Greenland thuộc Mỹ, lãnh thổ Mỹ sẽ không còn kết thúc ở Alaska mà sẽ kéo dài liên tục thành một vành đai Bắc Cực khổng lồ. Điều này nghe hơi khó hình dung nhưng lại rất cụ thể như thế này. Trong lịch sử, Mỹ luôn là cường quốc hai đại dương, mạnh ở Thái Bình Dương và Đại Tây Dương. Bắc Cực từng là một sân chơi xa xôi, nơi Mỹ chỉ hiện diện gián tiếp. Nhưng nếu Greenland trở thành lãnh thổ của Mỹ, Bắc Cực không còn là một khu vực xa xôi nào đó, mà trở thành một trung tâm chiến lược. Mỹ lúc đó không chỉ tiếp cận được Bắc Cực, mà còn thực sự sở hữu chìa khóa ở Bắc Cực. Greenland nằm đúng trên những tuyến đường bay ngắn nhất giữa Bắc Mỹ, châu Âu và Nga. Trong thời đại tên lửa đạn đạo và vệ tinh, khoảng cách không còn đo bằng km trên mặt đất, mà đo bằng quỹ đạo và thời gian bay. Từ Greenland, chúng ta không nói đến những chuyến bay dân sự mà hãy nói đến những chuyến bay quân sự. Mọi chuyển động quân sự đi qua Bắc Cực đều nằm trong tầm giám sát của Mỹ. Đó là lý do trong suốt chiến tranh lạnh, Mỹ đã có mặt tại đây, dù Greenland thì vẫn thuộc Đan Mạch một cách bình thường. Nếu Greenland thuộc Mỹ, mọi rào cản chính trị lúc này sẽ biến mất. Mỹ có thể tự do mở rộng các hệ thống radar, hệ thống cảnh báo sớm và các cơ sở giám sát không gian tại nơi này. Căn cứ ví dụ như là Petrovic vốn đã là con mắt của Mỹ ở Bắc Cực, giờ sẽ không còn là một nơi được gọi là tiền đồn xa xôi nữa, mà trở thành một phần lõi của hệ thống phòng thủ nước Mỹ. Về mặt địa lý và quân sự, Greenland giống như một tàu sân bay không bao giờ chìm, neo cố định giữa tuyến đường chiến lược của cả thế giới. Mỹ lại càng muốn Greenland hơn trong bối cảnh Bắc Cực đang tan băng.
Trong hàng nghìn năm, băng là thứ bảo vệ Greenland khỏi tham vọng của con người. Nhưng biến đổi khí hậu đang làm điều ngược lại. Khi băng tan thì rất nhiều thứ sẽ lộ ra. Khi băng tan, những thứ từng bị khóa chặt dưới lòng đất bắt đầu lộ diện và những tuyến đường từng bị đóng băng quanh năm sẽ bắt đầu mở ra. Bản đồ thế giới đang dịch chuyển theo hướng mà nhiều người chưa kịp nhận ra. Các tuyến hàng hải Bắc Cực từng chỉ tồn tại trên giấy đang dần trở thành hiện thực. Tàu hàng từ châu Á sang châu Âu có thể rút ngắn hàng nghìn km nếu đi qua Bắc Cực thay vì vòng xuống kênh đào Suez hay kênh đào Panama. Thời gian sẽ ngắn hơn thì xăng dầu sẽ ít hơn và rủi ro cũng thấp hơn. Nếu Greenland thuộc Mỹ, Mỹ sẽ không chỉ là người quan sát quá trình này mà là người đứng ngay tại cửa ngõ. Greenland có thể trở thành nơi đặt những cảng trung chuyển, trạm tiếp nhiên liệu, trung tâm cứu hộ và giám sát hàng hải tại Bắc Cực. Khi đó địa lý không chỉ là vị trí trên bản đồ mà sẽ thì biến thành một đòn bẩy kinh tế cụ thể, tạo ra dòng tiền, quyền kiểm soát và ảnh hưởng lâu dài của nước Mỹ. Và không chỉ có vậy, thì bên dưới lòng đất Greenland có rất nhiều thứ đáng mong chờ. Nói đến kinh tế Greenland, nhiều người nghĩ ngay đến cá tuyết, tôm và những khoản trợ cấp từ Đan Mạch. Cách nhìn này không sai, bởi thủy sản vẫn là trụ cột kinh tế hiện tại của hòn đảo. Nhưng như vậy thì lại quá ít. Đó mới chỉ là phần nổi của tảng băng mà thôi. Phần khiến Greenland trở nên đặc biệt và khiến các cuồng cước thực sự chú ý lại nằm sâu dưới băng dày hàng km, nơi cất giữ những tài nguyên có giá trị chiến lược cho cả thế kỷ 21. Các khảo sát địa chất quốc tế cho thấy Greenland sở hữu trữ lượng đáng kể đất hiếm, uranium, niken, đồng, kẽm và nhiều kim loại chiến lược khác. Trong thế giới hiện đại, đất hiếm không còn là khái niệm xa xỉ hay mang tính học thuật gì cả. Chúng là nền tảng của pin xe điện, tuốc pin gió, thiết bị điện tử, công nghiệp quốc phòng và các công nghệ mũi nhọn. Chỉ riêng những mỏ đất hiếm được khảo sát tương đối kỹ, nếu khai thác thương mại trong vài chục năm, cũng có thể mang lại giá trị từ vài trăm tỷ cho đến hơn 1.000 tỷ đô. Cộng thêm uranium và các kim loại phục vụ pin, tổng giá trị khoáng sản rắn của Greenland có khả năng khai thác thường đạt ước tính ở mức 1.500 cho đến 3.000 tỷ đô la Mỹ trong chung và dài hạn. Bởi vậy, Greenland thuộc Mỹ sẽ khiến ý nghĩa kinh tế của những con số này tăng lên rõ ràng. Mỹ từ lâu muốn giảm sự phụ thuộc vào chuỗi cung ứng đất hiếm do Trung Quốc chi phối. Greenland, nếu là sân nhà của Mỹ, sẽ trở thành nguồn thay thế chiến lược dù chi phí khai thác ban đầu cao và công nghệ phức tạp. Đổi lại, Mỹ được quyền chủ động về tài nguyên, yếu tố ngày càng quan trọng trong cạnh tranh công nghệ và địa chính trị. Không chỉ có khoáng sản rắn, Greenland còn được đánh giá có tiềm năng dầu khí ngoài khơi Bắc Cực. Cái này thì nhiều người cũng nói rồi. Các ước tính địa chất cho rằng khu vực quanh đảo có thể chứa từ 17 đến 30 tỷ thùng dầu quy đổi, chưa kể khí tự nhiên. Với mức giá dầu dài hạn tương đối thận trọng, giá trị lý thuyết của khối tài nguyên này vào khoảng 1.000 đến 2.000 tỷ đô la Mỹ. Dù không phải toàn bộ đều có thể khai thác do chi phí cao và ảnh hưởng đến môi trường, thì chỉ cần một phần trở thành hiện thực cũng đủ tạo ảnh hưởng đáng kể đến thị trường năng lượng toàn cầu trong nhiều thập kỷ. Gộp lại, Greenland được đánh giá là có tiềm năng trong khoảng từ 3.500 cho đến 6.000 tỷ đô la Mỹ trải dài nhiều thập kỷ. Đây không phải là mảnh đất để làm giàu nhanh, mà đây là một két sắt bị đóng băng, mở chậm, tốn kém và kiên nhẫn, nhưng mỗi lớp băng tan lại hé lộ những giá trị đủ lớn để làm thay đổi cán cân kinh tế và địa chính trị toàn cầu. Tổng kết lại, nếu Greenland thuộc Mỹ, điều thay đổi không chỉ là màu sắc trên bản đồ, vẽ thêm cái cờ Mỹ vào bản đồ của Greenland, mà địa lý của nước Mỹ sẽ được mở rộng lên tận đỉnh của thế giới. Kinh tế của nước Mỹ sẽ có thêm một kho tài nguyên chiến lược và vị thế toàn cầu của nước Mỹ sẽ được gia cố theo một cách rất dài hạn. Greenland không phải là mảnh đất để khai thác vội vàng, cũng không phải là nơi mang lại lợi ích tức thì. Nó giống như một khoản tiết kiệm chiến lược được gửi vào ngân hàng của tương lai. Trong thế kỷ mà Bắc Cực dần trở thành trung tâm mới của cạnh tranh toàn cầu, Greenland chính là chìa khóa. Và nếu chìa khóa đó nằm trong tay Mỹ, thì cán cân địa lý, kinh tế của thế giới chắc chắn sẽ nghiêng đi theo một hướng rất khác. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt. Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.